Hiện tại các video bóng đá đang bùng nổ YouTube. Và những video này được thực hiện bởi những người hâm mộ bóng đá thường xuyên trên khắp thế giới. Họ không có kinh nghiệm chỉnh sửa video trước đây và không sử dụng gì ngoài máy tính xách tay. Hôm nay tôi có hơn 30 video với hơn 1 triệu lượt xem. Tôi đã kiếm được tới 5.000 đô la cho một video. Tôi đã kiếm được 30.000 đô la trên một kênh mới mà tôi đã bắt đầu chỉ một năm trước. Kênh đầu tiên của tôi đã kiếm được hơn 76.000 đô la. Vậy tổng cộng, tôi đã kiếm được hơn 100.000 đô la chỉ bằng cách đăng video bóng đá lên YouTube. Tôi cũng nhận được nút phát YouTube để đạt hơn 100.000 người đăng ký. Tất cả từ tải lên trung bình ít hơn 2 lần một tháng. Nhưng tất cả những điều này đã không xảy ra trong một sớm một chiều. Khi tôi mới bắt đầu, tôi không biết làm thế nào để tìm các mẹo bóng đá. Và tất cả các video mà tôi đã đăng sẽ bị chặn vì các vấn đề bản quyền, và tôi đã mất hơn một năm thử và sai. Cho đến khi tôi bắt đầu thấy kết quả. Và lý do cho điều đó là không có ai ngoài kia đã dạy bạn cách làm điều đó. Và đây là hướng dẫn duy nhất hiện có, là từ những người chưa thực sự tự làm. Và họ đưa ra thông tin sai lệch. Điều này kết thúc lãng phí thời gian của mọi người. Ví dụ có hơn 400.000 lượt xem video đầu tiên trên kênh này. Và hiện đã có hơn 2 triệu lượt xem chỉ từ 4 video. Và hôm nay tôi sẽ bật mí cho bạn tất cả các bước mà bạn cần để có thể tự mình đạt được điều này. Để bạn không cần phải dành một năm để tự mình tìm ra nó. Như tôi đã phải làm như vậy, điều này sẽ bao gồm một trong những bài học quan trọng nhất từ khóa học trả phí của tôi về cách tránh các vấn đề bản quyền và thực sự có thể kiếm tiền từ các video bóng đá trên YouTube. Vì vậy nếu bạn là người muốn biến niềm đam mê bóng đá của mình thành lợi nhuận, nếu bạn quan tâm đến việc bắt đầu kênh YouTube của riêng mình, và nếu bạn đã sử dụng một vài giờ rảnh rỗi mỗi tuần ngoài trường học hoặc nơi làm việc, thì video này là dành cho bạn. Vì vậy trước khi chúng ta bắt đầu, trước tiên chúng ta cần đưa ra một ý tưởng video hay. Vì vậy bản thân tôi là một người hâm mộ tuyệt vời. Vì vậy đó là lý do tại sao kênh đầu tiên của tôi chỉ tập trung vào những video tuyệt vời. Bởi vì thật sự rất vui khi được chia sẻ niềm đam mê của tôi với câu lạc bộ trên Internet. Và tôi chỉ đơn giản là tạo những video mà tôi thực sự muốn xem. Và điều đó có nghĩa là có hàng triệu người hâm mộ tuyệt vời khác như tôi. Ai muốn xem những thứ giống nhau? Rất thường xuyên, mọi người chọn tạo video về câu lạc bộ mà họ ủng hộ, một cầu thủ mà họ yêu thích, hoặc một cái gì đó khác như một câu lạc bộ hay vị trí thủ môn. Vì vậy nó thực sự phụ thuộc vào bạn những gì bạn đam mê. Và nếu bạn giống tôi và đã xem bóng đá cả đời, bạn đang ngồi trên rất nhiều kiến thức về chủ đề đó mà bạn có thể kiếm được lợi nhuận từ. Vì vậy đây là lý do tại sao bạn sẽ có nhiều niềm vui hơn và thành công hơn bằng cách đầu tiên chọn một chủ đề mà bạn thực sự quan tâm. Vì vậy với các video bóng đá, bạn không cần phải lộ mặt. Bạn không cần phải ghi lại giọng nói của mình hoặc thậm chí ghi lại cảnh quay của chính bạn. Nhưng thường thì bạn cần tìm nhiều clip, có thể khó và mất nhiều thời gian. Và bạn cũng cần chỉnh sửa mọi thứ cùng nhau, thêm hiệu ứng âm nhạc và những thứ tương tự. Điều này có thể khá loay hoay khi mới bắt đầu. Nhưng đó là loại video bóng đá. Điều đó không yêu cầu tìm 50 clip và dành hàng tuần để chỉnh sửa video phức tạp, trong khi vẫn có thể nhận được hàng triệu lượt xem. Và đó là video đối sánh, nên đây là nơi bạn quay các trận đấu đầy đủ, cắt chúng xuống chỉ dài vài phút và chỉ giữ những phần thú vị nhất. Thường thì những video này là tổng hợp các trận đấu đáng nhớ từ một cầu thủ trong đội cụ thể hoặc chỉ bóng đá nói chung. Vì vậy điều này bao gồm những điểm nổi bật thú vị nhất từ mỗi trò chơi, cắt mỗi trận đấu xuống chỉ còn khoảng 2 đến 3 phút. Và những video này thậm chí không cần nhạc, bởi vì hầu hết mọi người thực sự thích chỉ nghe bình luận. Bây giờ nếu một trò chơi đủ thú vị, bạn có thể chỉ cần một trận đấu để tạo video đầy đủ trong 8 phút. Vì vậy điều này thường bao gồm nhiều điểm nổi bật hơn từ mỗi trò chơi, không chỉ vì mục tiêu và cơ hội lớn. Và điều này cũng bao gồm tổng hợp người chơi, tập trung có vào một cầu thủ, thể hiện tất cả những pha qua người đỉnh chóp, pha va chạm của anh ấy. Và loại video này thậm chí có thể bao gồm hơn 10 trận đấu trong một video duy nhất. Đây là những tiêu đề như đường đến chiến thắng hoặc đường đến trận chung kết, hiển thị hầu hết nếu không phải tất cả các trận đấu từ một đội trong một cuộc thi, như một chiến dịch Champions League hoặc một mùa giải Premier League. Và ở đây mỗi trận đấu cách ngắn hơn, thường là khoảng 1 phút mỗi trận. Điều này làm cho video có nhịp độ nhanh hơn. Video trận đấu là loại video bóng đá mà tôi đã bắt đầu từ nhiều năm trước, và rằng tôi vẫn thành công nhất với ngày hôm nay. Và hầu hết các thử thách bóng đá hiện nay trên YouTube thực sự đang làm những loại video này, vì chúng là một số video được xem nhiều nhất trên YouTube, nhận được hơn 10 triệu lượt xem, và đôi khi thậm chí hơn 40 triệu lượt xem. Chúng cũng dễ dàng và nhanh hơn bất kỳ video bóng đá nào khác, nhưng có ít cảnh quay hơn để tìm.
và chỉnh sửa cũng thân thiện hơn với người mới bắt đầu. Chủ yếu sử dụng các kỹ thuật chỉnh sửa đơn giản như cắt và cắt, mà tôi sẽ nói thêm sau đây. Và do đó, có hàng trăm nghìn trận đấu bóng đá để lựa chọn. Từ 20 năm qua có vô số video như vậy. Ý tưởng mà bạn có thể thực hiện với kiểu video này. Bây giờ nếu bạn không thể tìm thấy các trận đấu mà bạn đang tìm kiếm, sau đó không có video nào được thực hiện, và đây có lẽ là câu hỏi được hỏi nhiều nhất mà tôi nhận được. Làm thế nào để bạn tìm và tải xuống các trận đấu bóng đá? Bây giờ có một trang web nơi bạn có thể xem hơn 37.000 trận đấu. Từ thời điểm hiện tại trở lại những năm 1950. Tất cả đều miễn phí và đó là một trang web có tên là footballin.eu. Vì vậy tại đây bạn có thể tìm kiếm một cầu thủ cụ thể hoặc một đội. Và bạn sẽ có thể tìm thấy danh sách tất cả các trận đấu rằng họ có sẵn, và sau khi tạo một tài khoản miễn phí, bạn sẽ có thể xem cả các trận đấu mới và các trận đấu cổ điển. Rất khó tìm thấy ở bất kỳ nơi nào khác trên Internet. Cái nào tạo nên trang web này? Một trong những thư viện bóng đá lớn nhất thế giới. Và họ cũng có một tính năng mới, nơi bạn có thể xem tất cả các mục tiêu nghề nghiệp từ một cầu thủ cụ thể. Điều này thực sự tuyệt vời nếu bạn muốn làm một video về điều đó. Bây giờ Footballin không có tùy chọn tải xuống video của họ. Vì vậy mọi người thường ghi lại màn hình các trận đấu, mất nhiều thời gian và giảm chất lượng rất nhiều. Nhưng thực sự có một tính năng ẩn trên trang web của họ. Điều này thực sự cho phép bạn có thể tải xuống video của mình với chất lượng đầy đủ và rất dễ làm như vậy. Trước khi bạn phát video, bạn nhấc chuột phải vào bên cạnh nó và nhấn kiểm tra. Sau đó bạn chuyển sang tab mạng. Và sau đó bạn nhấn phát trên video. Những tệp này và trước đó sẽ không bật lên. Bạn không thể nhấp đúp vào bất kỳ trong số họ để mở toàn bộ kết hợp trong một tab mới. Bạn không chỉ đơn giản là nhấn vào 3 dấu chấm, và bây giờ bạn có tùy chọn tải xuống video với chất lượng đầy đủ. Và điều này cho phép bạn tải xuống hơn 37.000 trận đấu trên trang web. Đúng rồi, vấn đề lớn nhất khi tạo video bóng đá là về bản quyền. Đây là điều mà 99% mọi người mắc phải khi tự mình thử. Họ chỉ đơn giản là cắt bỏ những điểm nổi bật, họ đặt nó lại với nhau và sau đó đăng nó, và như thế, video của họ sẽ luôn bị chặn. Vậy tại sao những người khác có thể tải lên những video siêu hạng? Nhưng đó là bởi vì họ làm hai điều, họ chuyển đổi trực quan video gốc và họ tăng thêm giá trị cho video đó. Vì vậy đây là điều cho phép mọi người có thể đăng các clip phim, cảnh quay thể thao và bất kỳ tài liệu có bản quyền nào khác trên YouTube, trong khi vẫn có thể kiếm tiền từ nó. Làm thế nào để áp dụng điều này khi nói đến nội dung bóng đá, để bạn không chỉ có thể đăng video của mình, nhưng cũng có thể kiếm tiền từ chúng? Khi nói đến việc chuyển đổi trực quan video của bạn từ video gốc, tôi nhận thấy rằng thực sự chỉ có 3 bước cần thiết. Và bạn phải áp dụng cho tất cả các video của mình trong khi chỉnh sửa. Cái đầu tiên là thay đổi sắp xếp. Vì vậy để làm rõ ý tôi về clip, mỗi khi góc máy ảnh thay đổi, đó là một clip mới trong trường hợp này. Vì vậy ở đây chúng tôi có các clip miễn phí trong chuỗi này. Đầu tiên chúng ta có một bức ảnh rộng là góc máy bình thường. Sau đó chúng tôi có một cảnh quay cận cảnh và sau đó chúng tôi có một phát lại, và đó là thứ tự ban đầu của chúng, được hiển thị trong chương trình phát sóng gốc. Và về cơ bản đó là những gì chúng ta cần thay đổi, nếu không hệ thống cân tên ID của YouTube sẽ phát hiện ra nó. Và họ sẽ không cho phép bạn đăng nó ở đây, nếu chúng ta chỉ hoán đổi 2 và 3. Sau đó chúng ta có một thứ tự khác với bản gốc. Vì vậy để làm điều này trong phần mềm chỉnh sửa, trước tiên bạn phải cắt mỗi khi góc máy ảnh thay đổi. Đây thực sự là phần tốn nhiều thời gian nhất khi chỉnh sửa những video này. Nhưng CapCut có một tính năng AI tự động cắt clip mỗi khi góc máy ảnh thay đổi. Và điều này đã giúp tôi tiết kiệm hàng giờ chỉnh sửa và được thực hiện, làm cho những video này dễ dàng hơn và nhanh hơn rất nhiều. Bước thứ hai là cắt clip của bạn. Vì vậy bạn có thể đã xem các video bóng đá hiển thị các clip cho thời gian rất ngắn và bản quyền là lý do cho điều đó. Nhưng sau khi đăng hơn 100 video, tôi đã tìm thấy một nơi an toàn mà hầu hết các nhà báo sử dụng. Và tôi áp dụng cho tất cả các video của mình. Vì vậy đầu tiên chúng ta có góc rộng, cái nào nhiều nhất? Góc máy ảnh đã qua sử dụng mà bạn nhìn thấy trong hầu hết các trận đấu. Và bạn thường có thể hiển thị những thứ này lâu nhất. Để giữ an toàn, tôi khuyên bạn không nên đi quá 5 giây. Tuy nhiên, nhiều ảnh chụp cận cảnh hơn như lúc ăn mừng và cảnh chuyển động chậm. Những thứ này thường nhạy cảm hơn đối với bảo vệ bản quyền. Vì vậy với điều này, tôi khuyên bạn không nên đi quá 3 giây. Bước cuối cùng để chuyển đổi trực quan video của bạn là một bước rất đơn giản. Và đó là cắt video. Và đó là thứ mà bạn có thể áp dụng cho tất cả các clip của mình cùng một lúc. Và chỉ mất vài phút, và bằng cách này, bạn đang hiển thị ít cảnh quay gốc hơn. Đó thực sự là một cách hiệu quả để biến đổi nó một cách trực quan.
Những bước miễn phí này sẽ, trong hầu hết các trường hợp là đủ để có thể đăng video của bạn. Nhưng có khả năng YouTube sẽ hủy kiếm tiền từ video của bạn. Và sẽ không để bạn kiếm tiền, vì một lý do mà họ gọi là nội dung được sử dụng lại. Và điều đó thực sự có nghĩa là bạn không đã thêm bất kỳ giá trị nào của riêng bạn vào video, và do đó chỉ đơn giản là sử dụng lại nội dung của người khác. Vậy giá trị gia tăng thực sự có nghĩa là gì? Làm thế nào để bạn thực sự áp dụng nó? Bây giờ bạn không cần phải lộ mặt, ghi lại giọng nói của bạn hoặc thêm các hiệu ứng phức tạp để tăng giá trị. Cách tốt nhất và đơn giản nhất để làm điều đó là thêm văn bản. Vì vậy việc thêm văn bản không chỉ thêm thứ gì đó vào video. Những thông tin này cũng làm tăng giá trị của riêng bạn. Đó thực sự là điều quan trọng. Thêm giá trị cho video gốc. Vì vậy điều này có thể được thực hiện theo nhiều cách khác nhau, và nó thực sự phụ thuộc vào bạn những gì bạn muốn viết. Vì vậy tôi sẽ cho bạn xem một số văn bản thực, ví dụ mà bạn có thể thêm vào video của mình. Bạn có thể thêm thông tin đơn giản như điểm số, thời gian ghi bàn của bên hoặc bất kỳ thông tin nào khác tương tự. Bạn cũng có thể thêm bình luận của riêng bạn. Bạn có thể viết suy nghĩ của riêng bạn về trận bóng và đưa ra quan điểm của riêng bạn. Bạn có thể đưa ra ngữ cảnh và giải thích những gì đang xảy ra. Điều này cũng thêm một yếu tố kể chuyện vào đó. Bạn cũng có thể thêm phân tích của riêng bạn về trận đấu để tăng thêm giá trị giáo dục cho nó. Vì vậy văn bản cho phép bạn sáng tạo, nó cho phép bạn thể hiện bản thân. Nó làm cho những video này thậm chí còn thú vị hơn. Bởi vì mọi người đều sử dụng các clip và trận đấu giống nhau. Nhưng văn bản là thứ làm cho video của bạn trở nên độc đáo và khác biệt với những video khác. Bây giờ bạn có thể chỉnh sửa một video hoàn hảo. Nhưng nếu bạn không chọn một hình thu nhỏ tốt, mọi người sẽ không thực sự nhấp vào video của bạn. Không có quá nhiều lượt xem. Nhưng may mắn, bạn không cần hình thu nhỏ clickbait như thế này để có được lượt xem. Thường xuyên hơn, nó thực sự là những hình thu nhỏ đơn giản thực sự nhận được nhiều cú hích nhất. Vì vậy tôi sẽ cho bạn thấy hai định dạng hình thu nhỏ bóng đá tuyệt vời. Không yêu cầu bất kỳ thiết kế đồ họa nào, hoặc việc sử dụng Photoshop mà bạn thực sự có thể tạo bên trong CapCut miễn phí. Cái đầu tiên là cái mà tôi gọi là hình thu nhỏ khoảnh khắc. Vì vậy đây chỉ đơn giản là ảnh chụp màn hình từ một khoảnh khắc trong trò chơi, thường ngay trước khi điều gì đó sắp xảy ra. Và lý do tại sao nó hoạt động rất tốt và nhận được rất nhiều lượt xem là bởi vì họ tạo ra một thứ gọi là khoảng trống tò mò. Vì vậy khi bạn nhìn thấy một hình ảnh như thế này, bạn ngay lập tức muốn biết điều gì xảy ra tiếp theo. Vì vậy nó tạo ra sự tò mò, và cách duy nhất để biết điều gì sẽ xảy ra đó là nhấp vào video và xem nó ngay lập tức. Cái thứ hai là công thức khuôn mặt. Vì vậy điều này tập trung vào người chơi hơn là hành động. Và những điều này có hiệu quả theo một cách tâm lý khác. Vì vậy là con người, chúng ta rất bị thu hút bởi những khuôn mặt, đặc biệt là những khuôn mặt quen thuộc. Vì vậy đó là video bóng đá, bạn có thể tận dụng điều đó. Vì các cầu thủ bóng đá là một trong những người được biết đến rộng rãi nhất trên thế giới. Và những hình thu nhỏ này thậm chí còn hoạt động tốt hơn khi nó kết hợp hai hoặc nhiều người nổi tiếng, hoặc người chơi thú vị trong một hình thu nhỏ. Vì vậy đây cũng là một mẹo rất đơn giản và hiệu quả mà bạn có thể sử dụng cho video của mình. Cách đầu tiên để kiếm tiền trên YouTube. Với chương trình đối tác của YouTube. Vì vậy bất cứ khi nào một ứng dụng được hiển thị trên video của bạn, YouTube sẽ thưởng cho bạn bằng cách trả cho bạn 1% doanh thu quảng cáo đó. Và khi video của bạn dài hơn 8 phút, bạn có thể đặt quảng cáo trong suốt video của mình. Có thể tăng gấp đôi hoặc thậm chí gấp 3 số tiền mà bạn sẽ kiếm được. Người sáng tạo bóng đá trả tiền trên YouTube khoảng $2,50 cho mỗi 1.000 lượt xem. Đó là $25 cho 10.000 lượt xem. $250 cho 100.000 lượt xem, $2.500 cho 1 triệu lượt xem. Và $5.000 cho 2 triệu lượt xem. Và với bóng đá là môn thể thao lớn nhất trên thế giới, với 3,5 tỷ người hâm mộ, đạt được lượng lượt xem này dễ dàng hơn bất kỳ thị trường ngách nào khác trên YouTube. Tuy nhiên bạn cần 1.000 người đăng ký và 4.000 giờ xem trên video của bạn trước khi bạn có thể bắt đầu được trả tiền với chương trình đối tác của YouTube. Nhưng trong nỗ lực thu hút nhiều người hơn để bắt đầu tạo video trên nền tảng, YouTube đã bắt đầu ưu ái các video từ các kênh nhỏ hơn. Vì vậy đây là lý do tại sao bạn thấy các kênh ngày nay lan truyền, ngay cả với video đầu tiên của họ. Bây giờ tôi đã bắt đầu một kênh thứ hai một năm trước, và tôi đã tải lên video đầu tiên mà không có người đăng ký. Và video không nhận được bất kỳ lượt xem nào ngay từ đầu. Và sau đó đột nhiên thuật toán YouTube bắt đầu đẩy video ra với nhiều đối tượng hơn. Và chỉ trong 2 tuần, video đã tăng từ 400 lượt xem lên hơn 400.000 lượt xem. Và tôi đã đạt đến các yêu cầu để bắt đầu kiếm tiền với chương trình đối tác YouTube từ một video duy nhất. Bắt đầu kiếm tiền trên YouTube chưa bao giờ dễ dàng và nhanh chóng hơn thế. Nếu bạn thấy video này hữu ích, hãy chia sẻ nó và đăng ký nhận thông báo
Cảm ơn bạn rất nhiều vì đã xem và luôn ủng hộ chúng tôi.